Bạn hãy tưởng tượng như thế này, nếu bạn đi từ Hà Nội vào đến tận Thanh Hóa mà chân không hề chạm xuống mặt đất, đó chính là chiều dài của cây cầu này. Điều khó tin là người ta chỉ mất đúng 4 năm để xây xong một công trình khổng lồ như vậy. Đây là cách họ làm được điều kỳ diệu đó với cầu Đan Dương Côn Sơn tại Trung Quốc, cây cầu dài nhất thế giới hiện nay, chiều dài kỷ lục 164,8 km. Thành tựu này trải qua nhiều cánh đồng, sông hồ và thậm chí là cả thành phố. Người Trung Quốc đã xây nó bằng cách nào? Tuyến đường này được xây dành riêng cho tàu cao tốc. Tàu chạy đây cực kỳ nhanh, tốc độ lên đến 300 km/h. Tốc độ này ngang nhanh với một chiếc máy bay lúc chuẩn bị cất cánh. Vì tàu chạy quá nhanh, đường ray phải phẳng tuyệt đối. Chỉ cần đường ray lún xuống một chút thôi, đoàn tàu có thể bị chật bánh, hậu quả sẽ vô cùng thảm khốc. Thế nhưng vùng đất để xây tuyến đường này lại rất yếu. Nó nằm ở đồng bằng sông Dương Tử, ở đây toàn là đầm lầy, hồ nước, ruộng lúa và đất bùn. Đất ở đây mềm nhão như một miếng bọt biển ngậm đầy nước. Nếu chúng ta đổ đất đá lên để làm đường bình thường, sức nặng của tàu sẽ làm nền đường lún xuống ngay lập tức. Để giải quyết vấn đề, các kỹ sư đã có một ý tưởng tuyệt vời, đó là đưa con đường lên cao. Họ quyết định xây một cây cầu cạn. Chân cầu sẽ đâm xuyên qua lớp bùn nhão, nó cắm sâu xuống tận lớp đá cứng dưới lòng đất. Bằng cách này, mặt cầu luôn vững vàng, không bao giờ bị lún. Cây cầu không chiếm mất đường trồng trọt của nông dân. Bên dưới gầm cầu, người dân vẫn có thể đi lại và cày cấy như bình thường và các ngôi làng không bị chia cắt. Xây một cây cầu dài 164,8 km là một thách thức quá lớn. Nếu làm theo cách truyền thống là dựng giàn giáo, đan sắt rồi đổ bê tông tại chỗ, chắc vài chục năm cũng chưa xong. Do đó, các pháp sư Trung Hoa đã áp dụng một phương pháp thông minh. Phương pháp này giống hệt như cách chúng ta chơi xếp hình Lego. Thay vì làm mọi thứ ngoài công trường, họ chia công việc ra làm hai nơi, nhà máy và công trường. Tại nhà máy, họ lập ra những xưởng đúc bê tông khổng lồ nằm dọc theo tuyến đường. Ở đây công nhân chỉ làm một việc là đúc sẵn các mặt cầu, gọi là dầm cầu. Mỗi khối bê tông này dài 80 m và nặng hàng trăm tấn. Làm trong xưởng thì không sợ mưa nắng, chất lượng bê tông luôn được đảm bảo tốt nhất. Tại công trường, cùng lúc đó, các đội thợ khác đi làm chân cầu, tức là các cột trụ. Họ đổ bê tông liên tục hết cột này đến cột khác. Những cột trụ này mọc lên như những chiếc chân bàn khổng lồ vươn tít tắp. Cách chia việc này giúp tiết kiệm thời gian cực kỳ hiệu quả. Khi chân bàn vừa xây xong thì mặt bàn cũng đã đúc sẵn sàng, chỉ việc mang ra lắp ráp là xong. Bây giờ chúng ta đã có phần chân bàn tức cột trụ và mặt bàn tức dầm cầu. Nhưng làm sao để nhấc khối bê tông nặng hàng trăm tấn lên cao rồi đặt chính xác vào các cột trụ? Cần cẩu bình thường không thể làm được việc này vì đất bên dưới toàn bùn lầy, không có chỗ đứng vững. Giải pháp chính là một cỗ máy đặc biệt, người ta gọi nó là cỗ máy lao dầm. Bạn cứ hình dung nó như một con nhện sắt khổng lồ. Con nhện sắt này không đi dưới mặt đất, nó chỉ bò trên lưng những đoạn cầu vừa mới được xây xong. Cách làm của nó rất gọn gàng. Một chiếc xe siêu trọng sẽ cõng khối bê tông từ nhà máy đến. Nó chạy chậm chậm trên mặt cầu và giao hàng cho con nhện sắt. Nhện sắt sẽ nuốt khối bê tông vào bụng, sau đó nó vươn hai cái chân trước khổng lồ ra phía trước, bám chặt vào các cột trụ đang đứng trống không. Sau khi đã đứng vững, nó dùng dòng dọc từ từ hạ khối bê tông xuống. Khối bê tông được đặt vào cột trụ một cách vừa khít, không sai một ly. Khi đặt xong, khối bê tông đó biến thành một đoạn đường mới. Nó lại thu chân về, nó bò lên chính đoạn đường mới để chờ khối bê tông kế tiếp. Nhờ con nhện sắt này, việc lắp ghép diễn ra liên tục, an toàn và cực kỳ nhanh chóng. Bên dưới người dân vẫn sinh hoạt bình thường mà không hề hay biết trên đầu mình cây cầu đang dài ra từng ngày. Đoạn khó nhất của cây cầu này là lúc bắc qua hồ Trùng Dương. Đoạn này dài tận 9 km, mặt hồ rất rộng, nước sâu. Còn đoạn dưới đáy bùn là bùn lầy nhão nhoét. Nếu không cắm chân cầu xuống được tầng đá cứng dưới đáy hồ, cây cầu sẽ sập. Để xây chân cầu dưới nước, các kỹ sư dùng một cách thông minh, người ta gọi đó là phương pháp vòng vây cừ thép. Bạn tưởng tượng bạn cắm một cái ống hút to xuống một cốc nước, sau đó bạn hút hết nước trong ống ra, bên trong ống sẽ khô ráo dù xung quanh vẫn đầy nước. Các kỹ sư cũng làm y như vậy. Họ đóng những tấm thép khổng lồ đan vào nhau. Các tấm thép này tạo thành một chiếc ống khổng lồ cắm sâu xuống tận đáy hồ. Tiếp theo họ dùng máy bơm cỡ lớn hút sạch toàn bộ nước bên trong chiếc ống thép đó ra. Bây giờ bên trong ống thép đã cạn nước và khô ráo. Máy móc và công nhân chui xuống đó để đào bùn. Họ đào sâu hàng chục mét qua lớp bùn, đào mãi cho đến khi chạm lớp đá cứng của vỏ trái đất. Cuối cùng họ đặt lồng sắt và đổ đầy bê tông. Khi bê tông khô cứng lại, họ tháo các ống thép ra. Thế là cột trụ vững chắc đã được mọc lên từ giữa hồ sâu. Để xây được đoạn qua hồ này, họ đã phải đúc đến 2.000 cột trụ như vậy. Đây thực sự là một kỳ tích của sức người. Máy móc hiện đại đến đâu cũng không thể tự chạy nếu thiếu con người. Để kịp xây xong cầu trong vòng 4 năm, người ta đã huy động một lực lượng vô cùng đông đảo. Có tới 10.000 công nhân và kỹ sư cùng nhau tham dự dự án. Họ làm việc giống như một đội quân thực thụ, chia ra ca làm việc ngày đêm. Công trường sáng đèn suốt 24 giờ mỗi ngày
và suốt 7 ngày trong tuần, không có ngày nghỉ và không có lúc nào máy móc ngừng chạy. Công việc trên công trường vô cùng khắc nghiệt. Mùa hè, cái nắng hồng hập bốc lên từ những khối bê tông làm không khí nóng như lò nướng. Mùa đông, gió lạnh từ mặt hồ thổi và cắt da cắt thịt, nhưng không ai lùi bước. Họ dựng lán trại ăn ngủ ngay sát công trường để tiết kiệm thời gian đi lại. Mọi người phối hợp với nhau cực kỳ ăn ý. Đội này làm móng xong là đội kia dựng cột trụ ngay. Đội dựng cột vừa rút đi, nhận sắt lại bò tới ghép mặt cầu. Mọi thứ nhịp nhàng như một chiếc đồng hồ tinh xảo. Chính sự chăm chỉ và ý chí sắt đá của một vạn con người này mới là thứ tạo nên siêu công trình. Xây nhanh như vậy, liệu cầu có an toàn hay không? Câu trả lời chắc chắn là có. Thậm chí nó là một trong những công trình kiên cố nhất trên hành tinh. Các kỹ sư Trung Quốc đã tính toán để cây cầu có thể vượt qua những thảm họa tồi tệ nhất. Đầu tiên là chịu đựng động đất. Cây cầu có thể chống lại động đất mạnh tới 8 độ Richter. Cầu được thiết kế không bị cứng quá. Khi mà đất rung lắc, các khớp nối của cầu sẽ nhún nhảy và đàn hồi theo. Nhờ thế cầu không bị nứt gãy. Tiếp đến là khả năng chống siêu bão. Cầu vô cùng nặng và có thiết kế khí động học tốt. Dù bão từ biển thổi vào cũng không thể làm cây cầu suy chuyển. Tiếp đến là chống tàu đâm. Ở những chỗ cầu bắc qua sông lớn, chân cầu được làm cực kỳ to và dày. Nếu một con tàu hải quân nặng 300.000 tấn bị mất lái đâm thẳng vào chân cầu, con tàu sẽ vỡ nát, còn cây cầu vẫn sẽ đứng im không hề hấn gì. Để làm được điều này, người ta đã tốn khoảng 450.000 tấn thép. Số thép này đủ để xây dựng hơn 60 cái tháp Eiffel. Tổng số tiền bỏ ra cho cây cầu này cũng khổng lồ không kém, lên đến khoảng 8,5 tỷ đô la Mỹ. Năm 2011, đại cầu Đan Dương Côn Sơn chính thức được mở cửa. Kỷ lục Guinness đã ghi nhận đây là cây cầu dài nhất hành tinh. Kể từ khi có cây cầu này, cuộc sống đã thay đổi rất nhiều. Nhờ đường tàu chạy trên cầu, thời gian đi từ Bắc Kinh đến Thượng Hải đã giảm đi một nửa. Mọi người đi làm ăn, buôn bán nhanh chóng và thuận lợi hơn. Hàng ngàn hecta đất ruộng lúa bên dưới vẫn được giữ nguyên. Cây cầu ở trên cao không lấy đi bát cơm của người nông dân dưới mặt đất. Động vật hoang dã, cá dưới hồ và chim chóc vẫn sống yên bình. Cây cầu vượt qua trên đầu chúng mà không phá hủy tự nhiên. Nhìn lại toàn bộ quá trình, đại cầu Đan Dương Côn Sơn là một thành tựu vĩ đại. Nó cho thấy rằng khi chúng ta có cách thông minh kết hợp với máy móc hiện đại và sự đoàn kết, chăm chỉ của con người thì không có giới hạn nào là không thể vượt qua. Cây cầu này chính là niềm tự hào to lớn của ngành xây dựng thế giới. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.